chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh YouTube của Bún Lúa. Trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ về một cách để mà các bạn trẻ có thể ra nước ngoài sinh sống một thời gian và không cần phải là đi du học hay là đi làm việc hay đi kết hôn. Thì cái video ngày hôm nay cái chủ đề nó hơi nhàm chán, cho nên là sáng hôm nay mình đã nghĩ ra một cách là hay là mình đi ra ngoài mình quay khung cảnh bên ngoài cho nó hòa mình với thiên nhiên, cho video nó thú vị hơn. Nhưng mà mình lăn lộn cả buổi sáng ngoài đó mà có vì nó quá ồn á, tiếng chim rồi tiếng gió rồi tiếng xe cộ ngoài đường, tại vì cái nhà mình nó ở ngay sát bên đường, cho nên là cả buổi sáng mình chỉ ở ngoài đó mình lăn lộn và tắm nắng thôi, không quay được gì cả. Thì quay lại cái chủ đề ngày hôm nay, trước khi mà mình bắt đầu á, thì mình phải nói một điều là sinh sống ở Việt Nam hay ở nước ngoài là sung sướng, là tốt hơn hay là như thế nào đó thì mỗi người sẽ tự có một câu trả lời cho mình. Tuy nhiên là mình vẫn khuyến khích các bạn, đặc biệt là các bạn trẻ, thì mình nên ra nước ngoài sống một thời gian để mình biết là mình thích cuộc sống nào hơn, để mà mình có nhiều sự lựa chọn hơn. Bản thân mình thì mình cũng không thể nào mà so sánh được là sống ở nước ngoài thì nó tốt hơn hay là sống ở Việt Nam thì tốt hơn, tại vì ở đâu thì mình cũng sẽ có được những thứ này và mất những thứ khác. Ok, dài dòng như vậy là đủ rồi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vô cái video ngày hôm nay. Thì trong cái video ngày hôm nay mình sẽ trả lời các câu hỏi như là au pair là gì và nó dành cho ai, và các cái điều kiện mà để mình có thể đi được theo diện au pair là gì, rồi quyền lợi của mình là gì, nghĩa vụ của mình là gì, và các cái lợi ích khi mà mình đi theo cái diện au pair này ra sao. Thì mình sẽ lần lượt trả lời các cái câu hỏi này trong cái video. Au pair là một cái chương trình giao lưu văn hóa, trong đó các bạn trẻ ở một đất nước này sẽ tới một đất nước khác để sinh sống trong một khoảng thời gian nhất định và sẽ sống với một cái gia đình ở cái đất nước đó. Ví dụ như là khi mà bạn đi au pair ở Đan Mạch thì sẽ sống chung với một cái gia đình ở Đan Mạch luôn, và mình sẽ được ăn ở miễn phí, thậm chí còn được cho tiền để tiêu vặt nữa. Thì bằng cách là ra nước ngoài và sống chung với một cái gia đình ở nước ngoài thì các bạn trẻ có thể phát triển được một số cái khả năng sống, ứng xử, cũng như là có thể giao lưu, trao đổi văn hóa và dần dần hoàn thiện bản thân mình hơn. Thì ngắn gọn thì au pair là một cái chương trình giao lưu văn hóa quốc tế như vậy thôi. Nói về điều kiện, sẽ có điều kiện cho cả hai bên, một bên là các bạn trẻ và một bên là các cái gia đình mà người ta gọi là host family. Thì hầu hết mọi người khi mà xem video của mình thì chắc chắn là những người mà sẽ muốn con mình đi nước ngoài theo diện au pair, hoặc là các bạn muốn đi theo diện au pair, cho nên mình sẽ tập trung nói nhiều hơn về cái điều kiện của bạn trẻ hơn là điều kiện của các host family. Điều kiện thứ nhất là bạn phải từ 18 tới 30 tuổi. Có nghĩa là sinh nhật 18 tuổi xong và chưa tới sinh nhật 30 tuổi thì bạn có quyền đăng ký để tham gia chương trình này. Thứ hai nữa là chưa kết hôn. Thứ ba nữa là chưa có con, tại vì là nhiều người ta chưa kết hôn nhưng mà người ta vẫn có thể có con. Thì nếu là mình có con rồi thì mình không có đăng ký tham gia được cái chương trình này. Tiếp theo đó là bạn không được đã hoặc là đang ở trong một cái mối quan hệ sống chung ổn định. Tại vì ở châu Âu thì cái việc mà mình chưa kết hôn, chưa có con nhưng mà mình đang sống chung với một người nào đó một cách hợp pháp thì là nó rất là phổ biến. Cho nên là ở trong này cái điều kiện này áp dụng với ở châu Á thì nó hơi khó hiểu ngày xưa, nhưng mà bây giờ thì mình nghĩ là cái này nó cũng rất là dễ hiểu. Và cái điều kiện cuối cùng đó là không được có thai, trừ khi là bạn đang ở Đan Mạch diện au pair và đang muốn đổi chủ nhà. Có nghĩa là các bạn mà đang ở nước ngoài, hay cụ thể là đang ở Đan Mạch theo cái diện au pair rồi, và bằng cái cách nào đó bạn đang có thai thì bạn vẫn có thể là đăng ký tham gia cái chương trình au pair này tiếp, trong trường hợp là bạn muốn đổi chủ. Thì đó là các cái điều kiện mà để bạn có thể tham gia được cái chương trình au pair này. Về cái quyền lợi của hai bên khi mà tham gia vào cái chương trình au pair thì thứ nhất, cái quyền lợi của bạn trẻ mà đi qua sinh sống với một gia đình ở nước ngoài thì nó rất là rõ ràng. Thứ nhất là mình được sống chung trong một cái gia đình người bản địa và sẽ có phòng riêng. Thứ hai là sẽ được miễn phí ăn ở, sẽ được cho chi phí điện thoại, chi phí đi vé bus, tàu điện ngầm, bảo hiểm y tế.
Cái thứ ba là được hỗ trợ chi phí các khóa học ngoại ngữ và văn hóa ở trường nếu mà cần thiết. Cái thứ tư là được cấp tiền chi tiêu vặt tối thiểu ở Đan Mạch đó, là tối thiểu là 4.050 krona tiền Đan Mạch, tương đương với khoảng là 600 đô la. Và cái bạn trẻ này sẽ được đi du lịch và khám phá đất nước Đan Mạch. Đổi lại, khi mà mình được nhận các cái quyền lợi đó thì bên chủ nhà sẽ được nhận những cái quyền lợi như là sẽ được giúp đỡ việc nhà, sẽ được chăm sóc và đưa đón con nhỏ. Mình nghĩ là tới đây thì một số các cái bạn hoặc là các cô chú anh chị đang xem sẽ nghĩ là ồ, như vậy thì nó đâu có khác gì là một ô xin một người giúp việc trong gia đình. Nhưng mà thiệt ra mình nghĩ cái cảm nhận đầu tiên là như vậy thì nó cũng là dễ hiểu thôi. Tuy nhiên khi mà mình nhìn kỹ lại thì thứ nhất là không có cái gì là miễn phí cả. Tất cả mọi người đều cũng đã biết là không có gì là miễn phí. Mà nếu mà mình tới, mình sinh sống, mình nhận được các cái quyền lợi đó và mình giúp những cái việc đó thì mình thấy nó cũng rất là bình thường. Kể cả khi mình sống với ba mẹ mình ở nhà thì cái việc mình giúp đỡ công việc nhà và mình giúp chăm sóc các em của mình thì cũng là những cái việc hết sức là bình thường. Đặc biệt là mình nghĩ là đối với các bạn mà ở trong các cái gia đình khá giả có tiền để mình có thể đi du lịch tự túc thì mình nghĩ có thể không ai nghĩ tới cái việc mà phải đi theo diện au pair. Tuy nhiên là theo mà mình được biết thì ngay cả những cái bạn là người ở các cái nước rất là phát triển và gia đình cũng không phải là khó khăn thì người ta vẫn đi theo cái diện này bình thường. Ví dụ như một người trẻ ở Đan Mạch cũng có thể đi qua Pháp để làm au pair, để người ta ở đó sinh sống được miễn phí nhà ở, thức ăn, rồi được hỗ trợ chi phí đi lại, tiền điện thoại, tiền bảo hiểm. Từ cái cảm nhận của mình thì những cái mà mình nhận được thì nó nhiều hơn rất là nhiều so với những cái mà mình phải bỏ ra. Đương nhiên về mặt vật chất thì mình không thể cân đo đong đếm được. Tuy nhiên khi mà mình được đi ra nước ngoài và mình được sống ở nước ngoài, mình được khám phá thì cái sự hiểu biết của mình về thế giới nó sẽ được rộng mở hơn, cũng như là mình sẽ trở nên tự lập hơn trong quá trình mà mình sống ở nước ngoài. Cái quyền lợi thì nó sẽ đi kèm với trách nhiệm, và cái quyền lợi của bên này chính là trách nhiệm của bên kia. Trách nhiệm của bên các bạn trẻ đó chính là trở thành người chị, người anh cả, giúp bố mẹ nuôi, chăm sóc các em và làm một số việc nhà. Thì như ở trên mình đã nói, đây chính là cái quyền lợi của cái gia đình, của host family mà được gọi là bố mẹ nuôi đó. Và cái thứ hai nữa là phải hoàn thành các cái khóa học nếu cần, mà thông thường ở đây chính là các khóa học về ngôn ngữ. Như vậy thì trách nhiệm của cái host family ở đây là gì? Thứ nhất là phải chi trả và hỗ trợ các chi phí mà bạn phải có và cần có. Ví dụ như là vé máy bay nè, có nghĩa là vé máy bay mà bạn bay từ Việt Nam qua Đan Mạch nè, và tiền để học tiếng Đan Mạch nè, tiền bảo hiểm nè, tiền đi lại nè. Và thứ hai nữa là phải đảm bảo cho bạn các cái quyền lợi theo quy định, ví dụ như là giờ làm việc nè, khối lượng công việc nè, tiền tiêu vặt vân vân. Đó. Chắc chắn là các bạn xem tới đây cũng sẽ rất là thắc mắc. Thì nó gồm có 5 bước như sau. Bước thứ nhất là tạo một profile, đó là mình tạo một cái hồ sơ cá nhân cung cấp các thông tin cơ bản về mình. Ví dụ như là mình mấy tuổi nè, mình ở đâu, mình có những cái tính cách gì, mình có những khả năng gì. Bước thứ hai, sau khi mà mình đã tạo hồ sơ cá nhân của mình, đó chính là mình tìm một host family theo cái mong muốn của mình. Ví dụ như là mình mong muốn cái host family đó ở nước nào nè, rồi cái host family đó là có bao nhiêu đứa trẻ nè, vân vân. Tùy theo cái nhu cầu và cái mong muốn của mình thì mình sẽ tìm. Sau khi mà mình đã tìm một cái host family mình có vẻ ưng ý thì bước tiếp theo mình sẽ là liên lạc với chủ nhà. Trong cái bước này thì mình sẽ thảo luận về những kỳ vọng chung của mình với cái chủ nhà thông qua Skype hoặc là email hoặc là điện thoại, và làm rõ tất cả các chi tiết quan trọng, chẳng hạn như là nhiệm vụ của mình là gì, giờ làm việc là gì, tiền tiêu vặt ngày lễ ra sao, chi phí đi lại và các khóa học ngôn ngữ thì sẽ như thế nào. Khi mình đã hoàn thành bước thứ ba là liên lạc với chủ nhà và
thảo luận các cái điều kiện cần thiết của hai bên thì mình sẽ đi đến một cái bước tiếp theo nữa, đó là ký hợp đồng làm au pair. Thì cái bước này á, là khi mà một au pair mà một gia đình đã đồng ý tất cả hết các chi tiết về quyền lợi cũng như cái nghĩa vụ của đôi bên á, thì những điểm này sẽ được đặt trong hợp đồng au pair mà cả hai bên đều sẽ ký kết. Và một điều cũng cần thiết là các au pair sẽ được bảo hiểm trong suốt thời gian mà mình làm au pair cho cái gia đình đó. Au pair đây. Và cái bước cuối cùng đó chính là bước thứ 5, các cái chuẩn bị cuối cùng để chính thức trở thành một au pair. Nếu au pair cần visa thì gia đình chủ và au pair cần phải chuẩn bị tất cả các tài liệu cần thiết để xin visa và tổ chức cái sự xuất hiện của au pair, có nghĩa là trao đổi thông tin về ngày đến nè, chuyến bay nè, hoặc là số xe mà và sắp xếp để mà au pair có thể đi từ cái nước đó tới cái nước mà có gia đình host family. Đối với người Việt Nam mình thì đương nhiên là khi mà mình muốn đi qua châu Âu hoặc là Mỹ để làm au pair thì đương nhiên là visa sẽ là một cái yêu cầu bắt buộc. Trên đây là những cái thông tin mà mình đã tìm hiểu được về chương trình au pair. Tại vì bản thân mình không phải là một người đi theo diện au pair cho nên mình không thể chia sẻ nhiều hơn, chi tiết hơn các cái kinh nghiệm. Tuy nhiên là hiện nay trên YouTube có rất là nhiều các bạn trẻ mà các bạn đó cũng đi theo diện au pair và người ta chia sẻ các cái kinh nghiệm về việc đi au pair nè, và thậm chí là cuộc sống hàng ngày của một au pair luôn. Cho nên là các bạn mà muốn tham gia đi nước ngoài theo cái diện này á, thì có thể tìm các cái bạn mà làm au pair để mà mình tham khảo thêm, để mình biết hơn cái chi tiết. Tuy nhiên thì mình cũng có thể đưa ra một số cái lời khuyên nhất định đối với các bạn trẻ mà muốn có cơ hội đi au pair. Khi mình nhìn vào cái yêu cầu và cái trách nhiệm của một au pair thì mình cũng biết là cái nhiệm vụ chính của một au pair đó chính là giúp cái gia đình nuôi của mình đó chăm sóc các em nhỏ. Cho nên là những cái kỹ năng mà để chăm sóc em nhỏ thì thường là những cái gia đình này thì họ cần chăm sóc con họ ở dưới 18 tuổi. Những cái công việc như là đưa đón trẻ hoặc là chuẩn bị đồ ăn thì là nhiệm vụ của mình. Thì do đó là mình cũng phải biết nấu ăn một chút nè, mình cũng phải có kinh nghiệm chơi với trẻ em một chút nè. Thì thiệt ra là cũng rất là khó đối với các bạn mà ví dụ như là con út nè, thì là mình chưa bao giờ mình chăm sóc các em của mình, hoặc là các bạn mà làm ở các ngành khác thì sẽ rất là khó. Nhưng mà mình nghĩ là cái này nó rất là phù hợp với các bạn là làm học về sư phạm, nghĩa là mình đã từng có học về tâm lý sinh viên, tâm lý của trẻ, rồi mình cũng biết cách xử lý các cái tình huống mà liên quan tới những người mà chưa đủ tuổi vị thành niên này kia. Thì đó sẽ là một cái gọi là thuận lợi. Thì theo mình thấy đó, thì chương trình au pair này nó không chỉ đem đến các cái gọi là quyền lợi trong quá trình mà mình làm au pair ở nước ngoài, thì nó còn đem lại cái cơ hội nếu mà bạn muốn, ví dụ như trong trường hợp mà mình tới một đất nước nào đó mình ở mà mình cảm thấy thích, mình muốn ở lại, thì cái au pair này nó cũng giống như là một cái nhịp cầu, một cái bước đệm. Khi là mình đã tới đây mình sống rồi, mình thấy thích và mình đã được học tiếng rồi, thì cái cơ hội mà để mình quen mà mình sẽ ở lại theo diện là người yêu hoặc là kết hôn này là một việc hoàn toàn có thể xảy ra, và nó đã xảy ra với rất là nhiều người rồi. Cái thứ hai là mình có thể xin việc làm ở đây bởi vì mình biết tiếng nè. Cái thứ ba nữa là mình hoàn toàn có thể xin một cái học bổng du học nào đó mà có liên quan tới những cái ngành mà mình đã từng học trước đây. Thì theo mình thấy đây là một cái chương trình nó rất là hay, mà mình nghĩ là cũng không có nhiều người được biết đến. Mặc dù là nó cũng rất là phổ biến chứ không phải là nó bí mật hay là gì cả. Cho nên là ngày hôm nay mình giới thiệu cái chương trình này với tất cả mọi người, kể cả với các cô chú anh chị mà mình muốn em hay là con của mình sau này có cơ hội đi nước ngoài, nhưng mà mình cảm thấy là mình chưa có đủ cái điều kiện để mà mình cho con đi theo những cái diện đó, thì hoàn toàn mình có thể hướng con hoặc là em của mình đi theo cái diện au pair này.
mình hy vọng là các cô chú anh chị sẽ cho con mình một cái cơ hội để được tự lập, bởi vì là một người mà tự lập thì cuộc sống đằng sau nó sẽ trở nên dễ dàng hơn là những đứa trẻ được lớn lên mà được bao bọc. Cuối cùng thì để khép lại video ngày hôm nay, mình gửi lời cảm ơn tới tất cả mọi người trong thời gian vừa qua đã ủng hộ cho kênh YouTube của mình. Thì khi mà mình bắt đầu làm YouTube, mình đã chia sẻ rất là nhiều lần rồi, cái mục đích của mình á là để mình ghi lại các cái hoạt động sinh sống của mình ở đây để cho gia đình và bạn bè mình xem. Tuy nhiên là khi mà mình đã làm rồi á thì mình thấy là mình nên chia sẻ nhiều hơn về những cái điều mà bổ ích và những cái điều mà mình thấy mà mình nghĩ là nó sẽ giúp ích cho mọi người. Nếu mà mọi người để ý á, thì sẽ thấy là những cái video mình quay về ví dụ như nấu ăn hay là về đi chơi du lịch á, thì mình sẽ không có kêu gọi mọi người hãy chia sẻ, vì mình biết đó không phải là những cái video mà bổ ích lắm. Tuy nhiên với những cái video mà nó có những cái nội dung như thế này thì mình rất mong mọi người hãy chia sẻ để cho càng nhiều biết hơn càng tốt. Tại vì đây cũng là một cái cơ hội, một cái thông tin rất là tốt để cho những bạn trẻ mà muốn đi nước ngoài mà chưa có điều kiện tốt á, thì có thể nghĩ theo cái hướng này. Mình xin khép lại video của mình ngày hôm nay tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye. Mình quên một điều là khi mà mình chuẩn bị cho cái nội dung video ngày hôm nay á, thì mình đã tổng hợp một số cái thông tin về cái chương trình này và mình đã dịch ra tiếng Việt thành một cái file, cho nên là các bạn nào mà muốn đọc thêm, muốn đọc lại thì có thể để cái email của các bạn ở bên dưới cái phần bình luận, thì mình sẽ gửi cái file này cho các bạn đọc. Tại vì trong thời lượng một cái video á, thì mình không thể đi vào chi tiết từng điểm một, cho nên là mình chỉ giới thiệu ngắn gọn cái chương trình này thôi. Vậy nha, bye bye.